các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ đến với một cái bài giảng hoàn toàn mới, bài giảng rất là đặc biệt. Chúng ta chỉ còn một ít ngày nữa là thi thôi, đúng không? Thế và hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài mới. Đây là một chia sẻ thôi. Đây là một cái chia sẻ của thầy với các bạn về cái phương pháp là ôn tập trước kỳ thi, đúng không? Chúng ta chỉ còn một ít ngày nữa là chúng ta thi thôi. Thế và các bạn thì rất là rất là hồi hộp, rất là lo lắng, đúng không? Thế và một số bạn thì đến bây giờ là các bạn về nhà là bắt đầu là hy sinh bản thân, học tập như chết luôn. Thế và đấy là một cái điều mà rất là sai lầm. Đấy. Thì cái đầu tiên là thầy muốn chia sẻ với các bạn, nhắc nhở các bạn là chúng ta hãy ôn tập một cách bình thường, điều độ. Ôn tập điều độ. Và ăn nghỉ thì phải đúng giờ. Ăn nghỉ đúng giờ. Có nhiều bạn thì các bạn ấy ôn tập theo kiểu là đến những ngày mà gần thi thì các bạn ấy là ôn tập rất là ác liệt. Đấy, và hy sinh cả sức khỏe mình, hy sinh tất cả mọi thứ của mình. Thế và đây là một điều mà cực kỳ là sai lầm. Đến thời điểm này mà các bạn ôn tập một cách mà không điều độ ấy, nếu mà các bạn ôn tập một cách không điều độ ấy thì sao nhỉ? Thì đến gần ngày thi các bạn sẽ làm sao nhỉ? Sẽ bị căng thẳng, các bạn sẽ bị mệt. Đấy. Và rất nhiều cái trường hợp là khi mà vào vòng thi thì làm sao đấy? Khi vào vòng thi thì các bạn bị ngất, bị choáng, đúng không? Rồi bạn bị đau bụng, bạn bị thế nọ, bạn bị thế kia. Đấy, thì chúng ta ôn tập và ăn nghỉ đúng giờ, điều độ. Và chúng ta phải làm thế nào để chúng ta điều chỉnh cái nhịp sinh học của chúng ta ấy. Điều chỉnh nhịp sinh học của chúng ta để cho rơi đúng vào cái điểm rơi phong độ. Các bạn đi thi thì là mấy giờ các bạn đi thi nhỉ? Mấy giờ bạn vào thi? Buổi sáng thì nó sẽ bắt đầu từ mấy giờ? 7 giờ. Đúng không? Buổi sáng thì nó sẽ bắt đầu từ 7 giờ và buổi chiều sẽ bắt đầu từ 2 giờ. Đấy. Thế vậy thì chúng ta phải làm sao nhỉ? Phải điều chỉnh cái điểm rơi của mình. Điều chỉnh cái khung giờ mà cái trí tuệ mình làm việc đỉnh cao nhất ấy, nó vào khoảng từ 7 giờ và buổi chiều là từ 2 giờ. Thế vậy thì bây giờ chúng ta phải luyện cho cái não mình như thế là hàng ngày thì là 7 giờ chúng ta bắt đầu ngồi bàn học đến 10 giờ. Thế và buổi chiều cũng bắt đầu từ 2 giờ đến lúc đấy. Được không? Có rất là nhiều bạn thì các bạn ấy có cái điểm rơi phong độ nó rơi vào khoảng tầm từ 2 giờ sáng trở đi. Đấy. Thế và bạn ấy sẽ đi ngủ, hoặc bạn thức rất là khuya là bạn ấy cày đêm đến khoảng tầm 4 giờ. Thế sau đó thì sáng ngày mai thì bạn ấy ngủ phát đến 10 giờ. Thế vào ngày nào cũng thế. Thế vào buổi trưa thì bạn ấy buổi chiều nóng thì bạn nói rằng là nóng không ngủ được. Thế và bạn ấy bắt đầu là bạn bắt đầu là ngủ từ lúc 12 giờ đến lúc 3 giờ bạn mới dậy. Đấy. Thế và khi mà vào vòng thi thì làm sao nhỉ? Thì là cơ thể mình đang bật cái chế độ là nghỉ ngơi lúc lúc 7 giờ hoặc là lúc 2 giờ, đúng không? Đang bật chế độ nghỉ ngơi, đúng không? Vào vòng thi thì ngáp ngắn ngáp dài, xong là lại cứ tí cái lại ngáp tí cái lại thế nọ tí cái lại thế kia, và não mình nó không được làm việc hết công suất. Thế vậy thì khi mà vào vòng thi ấy, mà não nó rơi như phi cơ thì lấy cái gì mình thi, đúng không? Đấy. Thế nên chúng ta phải là ôn tập đúng giờ và điều chỉnh cái nhịp sinh học nhé. Điều chỉnh nhịp sinh học để nó trùng với lại giờ thi nhá. Điều chỉnh nhịp sinh học trùng với giờ thi. Đấy. Cái này là cái mà chúng ta nói rằng là chúng ta nói rằng là học tài thi phận, đúng không? Đấy, nhiều bạn thì học rất là tài nhưng mà cái tài của bạn nó phát huy từ lúc lúc 2 giờ đến 4 giờ sáng. Thế vậy thì đi thi thì có thành công không? Không thành công được, đúng không? Đấy, chúng ta phải điều chỉnh cái này. Thế và chúng ta làm sao nhỉ? Chúng ta cứ lạc quan, chúng ta cứ đi chơi bình thường, nói chuyện với mọi người bình thường, đừng có căng thẳng quá, đừng suốt ngày là ngồi ở nhà tự kỷ, đúng không? Thế và chúng ta làm sao nhỉ? Vẫn ôn tập, đúng không? Chúng ta vẫn ôn tập, chúng ta vẫn đọc bài thi như là tiểu thuyết, vẫn xem clip của thầy Khương như xem phim, đúng không? Đấy, vẫn đọc bài thi như là tiểu thuyết, đọc bài nhé, không phải làm bài nhá. Đọc bài thi như là tiểu thuyết, và xem clip như xem phim, đúng không? Bây giờ các bạn thấy rằng là thầy Khương thì có rất nhiều clip ở trên mạng này, tức là các thầy cô giáo khác có rất nhiều clip trên mạng, đúng không? Chúng ta vẫn bật lên, chúng ta xem bình thường, đúng không? Và xem cách rất là thoải mái, xem video như xem phim. Đấy. Thế và một cái nữa là các bạn có thể là Các bạn có thể là tập hợp khoảng 2 đến 3 bạn của mình đến để làm sao nhỉ? Để cùng thảo luận với mình, đúng không? Và đây là cách mà làm sao nhỉ? Đây là cách mà kiến thức nó lan tỏa dễ nhất, đúng không? Còn bây giờ mà cứ ngồi xong là cứ ngồi làm chứ không có thời gian để làm đâu.
Đấy. Mà chúng ta hãy đọc các cái đề thi xem là cái đề nào mình chưa có hướng giải, đề nào mình chưa có cách làm, thì mình có thể là mở lại phần đáp án để mình xem. Đấy. Hoặc là mình hỏi bạn mình hay là các bạn hỏi thầy, được chưa nhỉ? Đấy. Thì chúng ta học như thế thì nó rất là nhanh. Thế và thầy nói với các bạn rằng là gì nhỉ? Trong vòng 1 tiếng chúng ta có thể được khoảng 20 đến 25 đề, được không nhỉ? Được, nếu nó chỉ ngồi với tư duy thôi, đúng không? Ngồi tư duy ra hướng nào? Đấy, ngồi tư duy hướng nào, ngồi tư duy cách làm, các bạn ngồi các bạn lấy máy tính này, rồi các bạn lấy nhăm ra. Còn hôm nay không phải là cách lúc mà các bạn làm chi tiết nữa, được không nhỉ? Đấy. Thế và một cái nữa là gì nhỉ? Bố mẹ các bạn thì rất là thương các bạn, đúng không? Đấy, gần ngày thi mới lại thằng gà cho ăn, đấy, gần ngày thi mới cho ăn sơn hào hải vị, đúng không? Nhưng mà thật là tuyệt vời là gì nhỉ? Là những thứ đấy thì nó đâu quen bụng chúng ta đâu, đúng không? Đấy, vì thế nên là chúng ta khi mà gần ngày thi thì chúng ta đừng ăn một cái gì lạ nhé. Cái lần ngày thi mà gọi một năm cấp cứu khoảng 5 ngày thì thôi rồi, đúng không? Nên là các bạn sẽ hạn chế ăn những cái đồ lạ nhá, hạn chế ăn các cái đồ lạ, hạn chế ăn đồ lạ. Bây giờ mà lại chúng ta chẳng mấy khi ăn mực, chẳng mấy khi ăn tôm, đúng không? Gần ngày thi là bố mẹ cho ăn mực, hay là bố mẹ cho ăn tôm. Mực thì chắc là sẽ không ai cho ăn rồi, đúng không? Nhưng mà tôm thì sẽ nhiều người cho ăn, đúng không? Thế rồi là cua đồng, rồi là các thứ linh tinh hết cả. Thế mà chẳng biết là những cái đấy đâu cả. Thế vậy chúng ta không nên ăn những cái đấy. Hàng ngày ăn cái gì thì hôm nay ăn cái đấy, để chưa? Hàng ngày ăn cái gì thì hôm nay nó sẽ xài những cái đấy, thì để chúng ta không bị sao nhỉ? Không bị đau bụng, không bị đi cấp cứu, đúng không? Khi mà vào phòng thi mà lại Tào Tháo đuổi tuyệt vời, đúng không? Nhưng là sắc lệnh của Tào Tháo mà chạy thì thôi, đúng không? Đấy. Thế và chúng ta tiếp theo nữa là để ôn tập tốt ấy, thì để ôn tập tốt thì chúng ta sẽ học nhóm nhé. Đến nay chúng ta sẽ làm việc nhóm, tập làm việc nhóm. Rất là nhiều các bạn ở trong nhóm mà thấy thì là chúng ta đã làm rất là tốt cái việc này rồi, là cứ khoảng 2-3 người một học nhóm, đúng không? Các bạn học nhóm từ 2 đến 3 người, nhóm từ 2 đến 3 người nhá. Nhưng mà đừng nhóm từ 5 người. Nhóm 5 người thì làm sao nhỉ? Chúng ta lại thành các ông 8 bà 8, lại bắt đầu là chuyện thế nọ chuyện thế kia. Đấy chưa nhỉ? Đấy, học nhóm. Thế và khi mà học nhóm này thì các bạn sẽ làm sao nhỉ? Sẽ hỏi đáp những cái vấn đề gì mà chúng ta làm sao nhỉ? Chúng ta chưa rõ, đúng không? Hỏi đáp các vấn đề nhá. Hỏi đáp các vấn đề. Hỏi đáp các vấn đề. Vấn đề mà chưa rõ. Vấn đề mà chưa rõ. Đấy, hỏi đáp các vấn đề mà chưa rõ. Chúng ta làm sao nhỉ? Rất nhiều cái vấn đề mà chúng ta chưa rõ, đúng không? Nếu chúng ta cứ ngồi ở nhà thì rồi vấn đề này tôi chưa biết, vấn đề kia tôi chưa biết, đúng không? Thì chúng ta sẽ bị làm sao nhỉ? Stress, đúng không? Nhưng mà khi mà chúng ta làm sao đây? Khi mà ta hỏi đáp các vấn đề này thì là bạn mình nó sẽ nói cho mình. Thế mà thỉnh thoảng nó kích vào cho mình 1-2 câu nữa, thỉnh thoảng nó đùa mình 1-2 câu nữa, thì làm cho mình làm sao nhỉ? Hoàn toàn rất là thoải mái, đúng không? Đấy. Hỏi đáp các vấn đề chưa rõ này. Thế và một điều nữa là gì nhỉ? Khi mà ôn tập này thì các bạn phải tránh xa các cái phương tiện truyền thông, ví dụ như là gì nhỉ? Bỏ nhá, tuyệt đối bỏ nhá. Bỏ gì đấy? Bỏ phây này, bỏ gì nữa? Điện thoại. Điện thoại. Rồi là gì đấy? Rồi là tivi, đúng không? Rồi là mạng, nhở? Mạng thì trong đó thì có cả clip của thầy Cương, đúng không? Mạng thì cái này thì không thể bỏ được. Nhưng mà mạng mà hôm nay các bạn lên dân trí xong rồi lại bắt đầu là choáng với lại clip nữ sinh ở chỗ nọ, nữ sinh ở chỗ kia, với lại sốc với nọ, sốc ở chỗ kia này, cứ vào đọc đấy thì là sao nhỉ? Thì chẳng mấy khi mà chúng ta hết thời gian, đúng không? Và tự nhiên là những cái thứ rác rưởi đấy nó lại vào đầu mình, đúng không? Làm cho mình quan tâm đến những cái thứ đấy. Thế nên là tin nhắn thì tuyệt đối cách, đúng không? Facebook tuyệt đối cách, không cần một chút làm gì cả, đúng không? Có nhiều bạn thì là ngụy biện rằng em lên Facebook của các bạn chúc em để em có khí thế để em thi tốt, đúng không? Không cần cái đấy làm gì cả. Thi tốt mọi chúc chẳng thấy đâu cả, lên trên mạng là ôi chán quá 2 ngày nữa thi rồi, ôi chán quá 3 ngày nữa thi mà nó chẳng hỏi cái gì cả, toàn là chán nó cứ xả rác vào người mình, đúng không? Kệ nó, không cần Facebook làm gì cả nhá. Bỏ Facebook, bỏ điện thoại nhá. Thỉnh thoảng bạn nó lại nhắn tin là mày ơi ngu chưa, đúng không? Mày ngủ chưa, tao đang ôn. Đấy. Nó bảo mày ngu chưa, bảo mày đi mà ngu, tao ở đâu mới ngu nhá. Bỏ điện thoại nhá. Và các bạn ở nhóm của thầy thì là nhà điện thoại đang ở nhà thầy rồi, đúng không? Đấy, nói thế là tối nay là nhà thầy có thể sáng nhất đấy, đúng không? Nhà thầy có thể sáng nhất, và vì có nhiều điện thoại thầy đúng hết rồi. Đấy. Rồi là tivi thì có rất nhiều bạn là gia đình là bây giờ làm sao nhỉ? Đang có bóng đá, đúng không?
Đấy, đang có bóng đá, thế và bố mẹ mọi người xem bóng đá mà mình ngồi bên cạnh học có học đâu, không học được, đúng không? Thế mà giả sử như mà mình không xem bóng đá, mình không xem bóng đá, mình không xem tivi chẳng hạn, nhưng mà bố mẹ thì là cứ bật tivi lên xem bóng đá thì làm sao mình có ngủ đâu, không, đúng không? Về nhà cắt cáp tivi lên nhá, xong mai cái nối đúng không, cắt cáp tivi ra và cắt mạng ra. Đấy, đây là những cái thứ này mà những cái thứ này là những thứ mà nó ngốn thời gian của ta nhất, đúng không? Bỏ hết nhé. Thế rồi đặc biệt là bây giờ là giới trẻ chúng ta rất là yêu nước, đúng không? Suốt ngày biển đảo, đúng không? Suốt ngày quan tâm xem về tại sao là Trung Quốc đưa bao nhiêu tàu vào. Đấy. Chúng ta nhiệm vụ ra là học, còn thì là chuyện Trung Quốc để Đảng nhà nước lo nhá, không cần quan tâm vấn đề làm gì cả. Đấy. Thế và chúng ta đi thi thì nó là một cái gì nhỉ? Nó là một cuộc chiến, đúng không? Đi thi nó là một cuộc chiến, thế mà cuộc chiến thì chúng ta phải làm sao nhỉ? Muốn là chiến trận thì chúng ta phải làm sao đây? Phải tự tin, đúng không? Đây trận chúng ta phải tự tin. Thế vậy khi mà tự tin thì chúng ta phải trang bị gì nhỉ? Trang bị giáp, trang bị súng, trang bị tên lửa, trang bị dao băng, trang bị các thứ, đúng không? Thế vậy thì đây chúng ta đi thi chúng ta cũng phải như thế, là chúng ta phải trang bị kiến thức, đúng không? Kiến thức khó, kiến thức dễ là kiến thức trung bình, tất cả mọi thứ đều phải trang bị, đúng không? Và chúng ta phải làm sao nhỉ? Phải kiếm từ cái 0,25 điểm 1. Đấy. Thì thế nên bây giờ chúng ta trang bị càng nhiều càng tốt. Người ta bảo ban ôn võ luyện mà. Chiến trường làm sao nhỉ? Thao trường đổ mồ hôi, chiến trường không đổ máu, đúng không? Bây giờ về nhà ôn tập được càng nhiều thì khi đi thi thì mình lại làm sao nhỉ? Mình lại càng có khí thế để mình ôn, có khí thế để mình làm, đúng không? Vào thi thì là gì nhỉ? Chúng ta sẽ làm sao đấy? Khi chúng ta có kiến thức tốt rồi thì là mọi thứ nó sẽ ùa về, đúng không? Thầy rất là trăn trở là không biết là làm thế nào để cho các bạn là có kiến thức tốt được. Đấy, và đây chính là cái clip mà thầy muốn nhắn nhủ đến các bạn để các bạn thi tốt. Đấy. Thế vậy thì hãy cố gắng tận dụng mọi thời gian nhé, tận dụng mọi thời gian, tận dụng thời gian để ôn tập, thời gian để ôn tập, tận dụng thời gian để ôn tập. Đấy. Thế và chúng ta ôn tập thì chúng ta sẽ làm sao nhỉ? Chúng ta nếu như chúng ta làm việc quá nhiều với một môn chúng ta sẽ bị mệt, đúng không? Thế vậy trong khoảng 45 phút thì các bạn lại chuyển, đúng không? Chúng ta chuẩn bị ôn thi vào 10 hoặc là chuẩn bị ôn thi đại học, đúng không? Thế vậy chúng ta sẽ ôn là môn toán, môn lý, môn hóa, hoặc là môn toán hoặc môn văn với các bạn mà ôn thi vào 10 ấy. Chúng ta cứ học khoảng 1 tiếng, chúng ta chuyển là tớ với cậu sẽ học cái bài này, sẽ làm đề trong khoảng 1 tiếng với môn toán, sau đó sẽ quay sang 1 tiếng với môn văn và hỏi các chủ đề của môn văn, sau lại quay sang 1 tiếng với môn toán, chứ liên phiên nhau như thế, đúng không? Đấy, liên phiên nhau như thế. Và các bạn làm sao nhỉ? Nếu mà thời điểm này mà các bạn có thể là gì nhỉ? Ra một chỗ nào đấy vắng chẳng hạn và hai bạn ngồi cùng nói chuyện với nhau. Đấy. Và chỗ nào mà nó có nhiều cây cối càng tốt nhé. Đừng ngồi trong phòng có điều hòa. Ngồi trong phòng có điều hòa thì rất là làm chúng ta làm sao nhỉ? Rất là dễ buồn ngủ. Và cái sức hấp dẫn của cái giường nó lại càng tuyệt vời hơn, đúng không? Đấy. Thế nên là chúng ta sẽ làm sao nhỉ? Sẽ tận dụng cái thời gian, tận dụng cái phương pháp học làm sao nó đúng đắn để chúng ta làm sao nhỉ? Tự tin nhất khi mà chúng ta vào phòng thi, đúng không? Khi chúng ta đã có đầy đủ các kiến thức, đầy đủ các cái kỹ năng để vào phòng thi thì chúng ta sẽ hoàn toàn có thể làm sao nhỉ? Phải thi đỗ. Chúng ta tận dụng chúng ta ôn tập trong vòng bao nhiêu nhỉ? 9 năm hoặc 12 năm. Nhưng mà khi chúng ta tỏa sáng thì tỏa sáng trong có bao nhiêu giờ thôi? Trong có 1 ngày thôi, đúng không? Thậm chí rằng là như môn toán thì chúng ta có là gì nhỉ? 120 phút, đúng không? Văn có 120 phút. Đấy, vậy chúng ta chỉ có 2 tiếng để chúng ta tỏa sáng thôi. Các bạn thì cố gắng là làm thế nào để cho mà đến thời điểm đấy là nó sẽ làm sao nhỉ? Phát huy được mạnh nhất cái kiến thức của mình, được chưa nhỉ? Đấy. Thì nhớ thầy nhé, là lúc nào mà chúng ta mệt thì chúng ta sẽ làm sao nhỉ? Lúc nào chúng ta mệt thì chúng ta sẽ chuyển sang xem video, đúng không? Và hãy nhớ thầy là gì nhỉ? Đọc bài thi như đọc tiểu thuyết và xem video như xem phim là một cái tâm thế hoàn toàn là rất là thoải mái, đúng không? Đấy, hoàn toàn rất thoải mái thì bạn sẽ học được nhiều nhất. Thầy cố gắng là đăng rất là nhiều những cái bài giảng ấy và nó rất là khái quát. Đấy, những bài giảng rất là khái quát để cho các bạn xem, các bạn có thể hệ thống lại được kiến thức. Thì các bạn có thể là vào cái trang là ôn toán này và các bạn vào cái phần là ôn thi vào 10 với những bạn chuẩn bị ôn thi vào 10 ấy. Đấy, để các bạn ôn tập lại những kiến thức mà thầy ấy, và đấy là những cái kiến thức nó gọi là cấp tốc. Đó, mình vừa xem mình vừa ghi lại những cái gì mà chưa nhớ được thì hãy liệt kê ngay ra để hỏi bạn mình, được chưa nhỉ? Hy vọng là các bạn sẽ có một kỳ thi thật là tốt, bạn ôn tập thật là tốt. Chào các bạn.